Rồi hôm nay muốn anh cắt kiểu gì đây Long? Anh cắt cho em kiểu nào đẹp đẹp nhá. Đẹp đẹp. Đẹp đẹp nhá, cắt kiểu nào đẹp đẹp là được nhá. Ok, được rồi, để anh phân tích nhá. Ok. Mặt hơi gầy và dài này. Vâng. Đấy, gò má khá là cao, mặt dài này. Thì hợp với những kiểu Hàn Quốc ấy. Vâng. Xung quanh này chắc anh cắt bám thôi. Dạ ok. Cắt bám bằng kéo nhá. Vâng. Còn cái tóc ở trên này thì một là mình sẽ để layer, hai là để kiểu dạng side part hơi rẽ ngôi một chút, hơi rẽ một chút, hoặc là có thể là mình để kiểu dạng mái phân tán đi. Ok. Đấy, lai một tí nhỉ. Vâng, ok ạ. Đấy là để kiểu Hàn Quốc này nhìn rất là oppa luôn nhá. Vâng, được. Chốt nhá, chốt kiểu okay, này nhá. Ok. Hai bên này chắc cắt bám lại ít thôi nhỉ. Vâng. Cắt pum thôi ạ.